颂论耶稣基督主中大，并有我主家và ơn công nghiệp của Chúa Thánh Thần ở cùng tất cả anh chị em và ở cùng cha. Chúng tôi rất là vui mừng có sự hiện diện của quý khách là những người không đồng tôn giáo với chúng tôi, nhưng vì Giê-phê Lê Quấn đã hiện diện cùng với chúng tôi trong thánh lễ này để cầu nguyện đặc biệt cho các anh chị. Những cái lời cầu nguyện hiệp nhất của chúng ta dâng lên Ngài cho hai anh chị để Ngài đón nhận những cái lời cầu nguyện chân thành của chúng ta, ban muôn phúc lộc cho hai anh chị, giúp cho họ chu toàn tốt bổn phận hôn nhân Kitô giáo mà hôm nay hai anh chị bước vào. Vinh danh Thiên Chúa trên các tầng trời. Chính thư thành Phaolô tông đồ gửi tín hữu Ê-phê-sô. Anh em thân mến, anh em hãy sống trong tình yêu thương như Đức Kitô đã yêu thương chúng ta và gồng mình vì chúng ta. Với những người làm chồng, hãy yêu thương vợ như Đức Kitô yêu thương hội thánh và gồng mình vì hội thánh, để thánh hóa hội thánh. Khi người dùng nước và lời thanh tẩy hội thánh để bày tỏ cho mình một hội thánh vinh quang, không tì bố, không vết nhân hay mắc điều gì các hương tụ, nhưng để một thánh nên thánh thiện và vẹn quyền. Cũng thế, người chồng phải yêu thương vợ như mình, như yêu thương chính thân mình. Ai yêu thương vợ mình là yêu thương chính mình, vì không ai ghét thân xác mình bao giờ, nhưng nuôi dưỡng và chăm sóc nó, như Đức Kitô đã nuôi dưỡng và chăm sóc một thánh, vì chúng ta là thi thể của người. Bởi thế, người nam sẽ rời cha mẹ mà gắn bó với vợ mình và cả hai sẽ lên một thân xác. Mọi niềm này thật lớn lao. Tôi muốn nói về Đức Kitô và Hội Thánh. Đó là lời Chúa. Sự chúa vào đi trên đường qua
dân. Lạy Chúa vinh danh Chúa. Thầy đã cho các con biết, không phải các con đã chọn Thầy, nhưng chính Thầy đã chọn các con và đã cắt đặt để các con đi. Các con rất thân mến, các con cùng nhau đến nhà thờ thì môn kết hôn của các con được chú củng cố bằng một dấu ấn linh thánh trước mặt thừa tác viên của hội thánh và cộng đoàn. Đức Kitô giang rộng tay ban phúc lành cho tình yêu phong phú của các con và dùng bí tích đặc biệt và làm cho các con nên phong phú và vững mạnh để các con mãi mãi chung thủy với nhau và đảm nhận những trách nhiệm tác vụ như chính người đã dùng bí tích thanh tẩy và thánh hiến các con. Bởi vậy trước mặt hội thánh trao hỏi các con về ý định của các con. Anh Du Xê Thắng và chị Ma Đa Hiệp, các con đến đây để kết hôn với nhau, các con có bị ép buộc không? Các con có hoàn toàn tự ý và tự do không? Khi chọn đời sống hôn nhân, các con có sẵn sàng yêu thương và tôn trọng nhau suốt đời không? Các con có sẵn sàng yêu thương và đón nhận con cái Chúa Giê-xu và giáo dục chúng theo luật Đức Kitô và Hội Thánh không? Vậy bởi vì các con đã quyết định thiết lập một giao ước hôn nhân thánh thiện, các con hãy nắm tay nhau và nói lên sự ưng thuận của các con trước mặt Thiên Chúa và Hội Thánh. Xin Thiên Chúa xác nhận sự ưng thuận mà chúng con vừa tỏ bày trước mặt Hội Thánh và xin Chúa tuôn đổ phúc lành của Ngài trên các con. Sự gì Thiên Chúa đã kết hợp, loài người không được phân ly. Nào ta chúc tụng Chúa. Thank you.
hôn nhân theo phong tục địa phương cho con em mình đạt được những kết quả cao nhất, còn thay đời cho hai gia đình. Tôi cũng xin hết lòng cảm ơn ông bà, anh chị em ca đoàn, đấy, sự hiện diện của ông bà, anh chị em ca đoàn trong thánh lễ. Chúng ta hợp nhất với nhau cầu nguyện cho hai anh chị và cho các gia đình, và chắc chắn những cái lời cầu nguyện tốt đẹp của chúng ta, sự hiệp nhất của chúng ta sẽ được Chúa đón nhận để Ngài ban muôn phúc lộc cho hai anh chị, cho hai gia đình, cho quý khách cũng như cho mỗi người chúng ta. Để
phụng hòa minh.
một lời để em vững lòng hơn. Em chớ lo chi, trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đôi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cùng biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hai chúng ta đã yêu nhau nồng nàn, nhưng lấy gì để minh chứng con tim. Anh hứa đi anh, hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, anh chẳng sợ điều gian khổ rêu nêu. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Trắng thay đen, anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cùng biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em. Nhưng lấy gì để minh chứng con tim. Anh hứa đi anh, hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, anh chẳng sợ điều gian khổ rêu nêu. Em ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu. Mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo.
mời nhau rót lời hát xuân trên trà mời nhau để anh xây một miếng trầu dẫu rằng vẫn biết hoa cầu gió bay. Gió em đừng hát hay, gió em đừng nên lo, đừng ao tự thân, đừng khăn mô qua, đừng hát câu người ơi người ở đứng về cho buông anh mắt ngập ngừng về người dưng nhớ người dưng thế này. Giá miếng trầu đừng cay, giá chén trà đừng chán, quan hệ
hơi hò qua, mắt sắc em hơn cả vầng trăng. Rồi mai đây ta trở về nguồn, chờ yêu thương về qua bên xưa. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Cái duyên đôi mình
cha hai họ để tươi như hoa thật rộn ràng là bao câu ca lời ca chúc chúc cho hai người cũng trăm năm thắm duyên nồng mãi bên nhau cháu con đầy đàn dùng tiếng cười yêu quán vui giữ thơm nồng nắm ta uống say một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao vời để nỗi buồn cứ thế
cơn mưa, ngoài trời đêm gió lạnh, giật mình nhớ tới anh. Hãy chờ em anh em và hãy cho nhau sát lại nụ hôn như bất ngờ, ngọt ngào như vô tình, yêu anh ngàn lần hơn nữa. Một phút anh ngẩn ngơ, một phút em thầm mơ, đừng vội làm cơn mưa giăng kín trong lòng em. Để trái tim mù quên, để nỗi đau triền miên, từng giọt buồn đánh rơi trên hàng mi ướt mềm. Hồn chúng ta nhìn nhau, hẹn ước trong ngày sau, trọn đời mình bên nhau đi nhé anh tình yêu. Vì chính em mà thôi, vì yêu anh mất rồi. Mặt hồ lá xác xơ, những con đường vắng sương mờ, từng bước chân cuốn đi mùa thu xa lắm, để nỗi buồn cứ thế đến bao giờ. Và cơn mưa ngoài trời đêm gió, giật mình nhớ tới anh. Hãy chờ em anh em và hãy cho nhau sát lại nụ hôn như bất ngờ, ngọt ngào như vô tình, yêu anh ngàn lần hơn nữa. Một phút anh ngẩn ngơ, một phút em thầm mơ, đừng vội làm cơn mưa giăng kín trong lòng em. Để trái tim mù quên, để nỗi đau triền miên, từng giọt buồn đánh rơi trên hàng mi ướt mềm. Hồn thương ta nhìn nhau, hẹn ước cho ngày sau, trọn đời mình bên nhau đi nhé anh tình yêu. Vì chính em mà thôi, vì yêu anh mất rồi. Sớm mai dành cho nhau tia nắng đầu tiên rạng ngời. Giây phút này ai ra đưa ta về bên nhau. Một phút anh ngẩn ngơ, một phút em thầm mơ, đừng vội làm cơn mưa giăng kín trong lòng em. Để trái tim ngủ quên, để nỗi đau triền miên, từng giọt buồn đánh rơi trên hàng mi ướt mềm. Hồn thức ta nhìn nhau, hẹn ước trong ngày sau, tay
tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y chang mỹ miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông rể quý, chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ồ, một thay có con lợn quay, xôi đầy mâm, câu đầy buồng, đây nguồn vui hiếm hoai ngày cưới. Trông thật hay, trông buồn cười, ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình đã tính. Người người cùng ra xem cô dâu nè, nói cô đẹp
thắm đời hiền thật thà, trời thương cho anh vui sống bên tiên nga. Ôi cao đẹp thay tấm lòng thủy chung, trên xương sang thương biết bao cuộc tình, chia tay nhau so sánh chuyện giàu nghèo. Em thấy lòng sao xuyến đắng cay, em thấy lòng yêu mến anh. Chúng ta sẽ cùng hướng cái nhìn của mình trở về.
thời tiết mát mẻ, trời đất giao hòa, lòng người rộng mở, khiến cho tất cả chúng ta muốn xích lại gần nhau hơn. Và mùa thu cũng là mùa của tình yêu, mùa của các cặp đôi yêu nhau tìm đến bến bờ của hạnh phúc. Và ngày hôm nay là ngày lành tháng tốt mà hai bên gia đình đã định để tổ chức lễ thành hôn dành đến để định thắng, sánh duyên cùng cô dâu Ngọc Hiệp. Và sự hiện diện của tất cả quý vị đã có mặt tại đây chính là niềm tự hào và niềm động viên rất lớn với đại gia đình chúng tôi. Một lần nữa không biết nói gì hơn, xin được chân thành cảm ơn đến sự hiện diện của tất cả quý vị. Kính thưa quý vị thân mến, chú rể Đình Thắng, cô dâu Ngọc Hiệp trải qua một thời gian dài tìm hiểu cho đến ngày hôm nay thì họ đã cảm nhận được rằng mỗi người chính là một nửa của riêng nhau. Và từ ngày hôm nay, họ sẽ cùng nhau đi chung trên một con đường của tình yêu và hạnh phúc, một mái ấm gia đình mà do chính họ vun đắp nên. Và ngay lúc này đây, chúng tôi xin được trân trọng kính mời tất cả quý vị, chúng ta sẽ cùng hướng ánh nhìn của mình trở về sân khấu để đến với giây phút hạnh phúc nhất, lãng mạn nhất của cô dâu và chú rể. Ngay sau đây, chúng tôi xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể, chúng ta sẽ cùng bước lên trước một bước để đến với nghi thức trao nhẫn cưới. Xin mời cô dâu và chú rể. Dâu Ngọc Hiệp, họ vô cùng hạnh phúc khi được đón nhận những tình cảm của tất cả quý vị đang trở về đây để chung vui với niềm hạnh phúc của đại gia đình. Và chú rể Đình Thắng thân mến, nhẫn thì đã cho tay rồi. Quý vị có đồng ý cho họ sẽ thể hiện một hành động yêu thương cho nhau trên sân khấu không quý vị? Quý vị có đồng ý cho họ dành cho nhau một nụ hôn trên sân khấu ngày vui hạnh phúc hôm nay không ạ? Nếu đồng ý thì vỗ tay thật lớn lên đi ạ. Chú rể có đồng ý không ạ? Trả lời có mà là thẹn thùng thế. Cô dâu có đồng ý không ạ? Chú rể thì đồng ý, cô dâu thì lắc lắc. Kính thưa quý vị thân mến, ngày vui, ngày hạnh phúc hôm nay thì ngay sau đây, chúng tôi xin được trân trọng kính mời tất cả quý vị, chúng ta sẽ cùng tiếp tục hướng ánh nhìn của mình trở về sân khấu để đến với những giây phút hạnh phúc tiếp theo. Và ngay sau đây, chúng tôi xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể sẽ dành tặng cho nhau một nụ hôn thật nồng thắm trước sự chúc phúc của tất cả quý vị đã có mặt trong ngày vui hôm nay. Quý vị đã sẵn sàng chưa? Chú rể sẵn sàng chưa? Cười nó chẳng biết nói gì. Kính thưa quý vị thân mến, và giảm nhạc xuống một chút ạ. Kính thưa quý vị thân mến, trước khi nụ hôn này được diễn ra thì chúng tôi xin phép được hỏi chú rể Đình Thắng một số câu như này ạ. Anh Thắng thân mến, là trước khi yêu được yêu và bây giờ được cưới thì anh đã hôn vợ mình bao nhiêu lần rồi? Trả lời thật. Anh hỏi trưa nay em ăn gì em còn không nhớ nữa. Chú rể bảo là anh hỏi trưa nay em ăn gì em còn không nhớ, có nghĩa là hôn quá nhiều không nhớ đúng không ạ? Chúng tôi cũng xin phép được hỏi cô dâu ạ. Thì chú rể và cô dâu đã hôn nhau bao nhiêu lần rồi ạ? Không nhớ là quá nhiều hay là chưa? Chắc là chưa. Và cô dâu trả lời thì chắc là chưa. Chú rể thì bảo nói phét bên cạnh. Kính thưa quý vị thân mến, thì ngay sau đây quý vị sẽ cùng chú ý quan sát lên sân khấu để xem cách họ hôn nhau như thế nào thì biết. Mấy bà thì kia cười cái gì đấy ạ? Vâng ạ, để họ hôn nhau như thế nào thì quý vị sẽ biết. Vâng ạ, và chúng tôi có một câu hỏi nữa để dành cho chú rể Đình Thắng ạ. Chú rể thân mến, trước khi yêu được yêu và bây giờ được cưới thì chú rể đã khám phá được trên người vợ mình chỗ nào mềm nhất chưa? Cái chỗ mà chú rể hay sờ hay nắn này ạ, cứ trả lời thật lòng đi. Bởi vì ngày hôm nay là nhà mình rồi, vợ cũng là của mình rồi. Trả lời thật lòng, chỗ nào ạ? Tay ạ. Tay cứng thế mà mềm. Cái quý vị thân mến, chỗ mềm nhất trên người vợ mình đó là bờ eo. Và chúng tôi cũng xin phép được hỏi cô dâu Ngọc Hiệp ạ. Trước khi yêu được yêu và bây giờ được cưới thì cô dâu đã khám phá được trên người chồng mình chỗ nào cứng nhất chưa? Chưa. Chú rể thì bảo phải. Cô dâu chưa trả lời hết thì chúng ta bảo phải rồi. Vâng ạ, thì ngay sau đây là chỗ cứng nhất trên người chồng mình đó là bờ vai vững chắc. Và ngay sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời chú rể sẽ quay về cô dâu một góc 37 độ 5 ạ. Và xin mời cô dâu sẽ quay về chú rể một góc 35 độ 7 ạ. Và tay của chú rể sẽ đặt lên eo của cô dâu. Và tay cô dâu sẽ đặt lên bờ vai vững chắc của chú rể ạ.
Kính thưa quý vị thân mến, đây là Hàn Quốc và phim trường Hồng Kông đấy ạ. Ngay... Xin mời tất cả quý vị, chúng ta sẽ cùng hướng ánh nhìn của mình trở về sân khấu để đến với giây phút hạnh phúc tiếp theo. Tay đâu ạ, tay đâu ạ, tay và eo đâu ạ. Vâng, chú rể sẵn sàng, tất cả quý vị đã sẵn sàng, chúng ta sẽ đếm từ 1 đến 3. Họ sẽ dành cho nhau một nụ hôn thật đồng thắm. Và tất cả quý vị, chúng ta sẽ cùng dành một tràng vỗ tay thật lớn cho họ được không ạ? Vâng ạ. Kính thưa quý vị thân mến, đó là một hành động chạm trán chứ hôn ạ. Kính thưa quý vị thân mến, các cụ ngày xưa đã từng nói là có đi có lại mới toại lòng nhau. Vừa rồi chú rể đã chủ động hôn cô dâu, và bây giờ cô dâu sẽ đáp trả chú rể bằng một nụ hôn như thế. Quý vị có đồng ý không ạ? Đồng ý thì lại vỗ tay thật lớn lên ạ. Kính thưa toàn thể các cụ, các ông các bà bên phía gia đình họ nhà gái á, chương trình đại lễ đính hôn của cô dâu và chú rể còn rất dài ạ. Với chúng tôi rất là mong muốn tất cả quý vị, chúng ta sẽ cùng đón lại sân khấu để tiếp tục chứng kiến những câu chuyện tình trăm năm của cô dâu và chú rể trong ngày vui hôm nay ạ. Xin mời các cụ và các bà phía gia đình họ nhà gái ạ. Vỗ tay thật lớn không quý vị? Vâng, tay và eo đâu ạ? Lần này chú rể chỉ được đứng im mắt lim dim thay cho niềm hạnh phúc mà không được tiêu mồm về phía trước một cm nào ạ. Chúc mừng cho cô dâu và chú rể, và xin được chúc cho hai bà được trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Và kính thưa quý vị thân mến, trong ngày vui ngày hạnh phúc hôm nay của đại gia đình họ nhà trai, có long trọng tổ chức hai nghi thức, đó là cắt bánh cưới và khui diều cưới để chúc mừng cho đôi bạn trẻ. Và ngay sau đây, chúng ta xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể, chúng ta sẽ cùng bước sang phía tay trái của ban tổ chức để đến với thắp bánh tình yêu để cùng nhau chia ngọt sẻ bùi. Xin mời. Chiếc bánh cho ngày cưới tượng trưng cho sự sang trọng, thanh lịch và vẹn tròn của một hạnh phúc lứa đôi. Và xin mời cô dâu và chú rể sẽ cùng tay cho tay cất ra những từng bánh ngọt ngào của tình yêu. Vâng ạ, bạn có thể xin quý vị dành một tràng vỗ tay thật lớn để chúc mừng hạnh phúc cho họ đi ạ. Kính thưa quý vị thân mến, và chú rể lúc này đây, chú rể Đình Thắng, cô dâu Ngọc Hiệp, họ đang tay trong tay cắt ra những từng bánh ngọt ngào của tình yêu để cùng nhau chia ngọt sẻ bùi, cùng nhau đi chung trên một con đường của tình yêu. Và tiếp theo, xin mời hai bạn chúng ta sẽ cùng di chuyển sang phía tay phải để đến với tóc đi tình yêu để cùng nhau khơi nguồn yêu thương, khơi nguồn một cuộc sống mới. Xin mời. Một tràng vỗ tay thật lớn hơn nữa đi ạ. Vâng, xin mời cô dâu và chú rể. Kính thưa quý vị thân mến, em như một chén rượu đầy, anh chưa nhấp miệng mà lòng đã say. Và nếu em đã chén, bỏ tay tay xuống tay rồi. Xin được chúc mừng cho hai bạn. Kính thưa quý vị thân mến, và để tiếp tục vào chương trình trong ngày vui hôm nay, ngay lúc này đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời lên sân khấu sự hiện diện của thân sinh của chú rể Đình Thắng, xin di chuyển đến phía ngoài sân khấu để chúc mừng hạnh phúc dành cho cô và chú rể ạ. Xin được trân trọng kính mời bố mẹ ạ. Xin được trân trọng kính mời bố mẹ của chú rể Đình Thắng, xin di chuyển đến phía ngoài sân khấu để chúc mừng hạnh phúc dành cho cô dâu và chú rể ạ. Xin được trân trọng kính mời. Và ngay sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể xin nâng những ly rượu hiếu thảo lên những đấng sinh thành, những người đã trèo lái những con thuyền như hai bạn đến bên bờ của hạnh phúc ạ. Xin mời cô dâu và chú rể. Kính thưa quý vị thân mến, và để liên tục vào chương trình trong ngày vui hôm nay thì ngay sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời tất cả quý vị, chúng ta sẽ cùng tiếp tục hướng ánh nhìn của mình trở về sân khấu để đến với giây phút hạnh phúc tiếp theo. Và ngay sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời đại gia đình nhà mình sẽ cùng chạm ly để chúc mừng hạnh phúc dành cho cô dâu và chú rể. Và xin quý vị dành một tràng vỗ tay thật lớn đi ạ. Xin mời cô dâu và chú rể đứng đối mặt vào nhau để cùng khoác tay nhau uống ly rượu giao môi ạ. Xin mời. Cô dâu và chú rể ạ.
về với mây ngàn. Dậy đi yêu thương, ta hãy khép mi nỗi buồn. Sâu thẳm trong mắt em là ánh mắt của anh. Nhìn em âu yếm những rung động trái tim yêu mến. Qua đêm nay hai ta sẽ chung sống suốt đời, phải không em ơi? Anh ngưỡng mong lâu lắm rồi. Suốt đời và mãi mãi chúng ta khắc tên mình với nhau, để rồi mai về sau sáng lấp lánh dù cho thế nào. Nơi hoàng hôn thơ mộng là thu rơi, nơi rừng thông xuyên địa đàng. Nụ hôn anh sẽ ở lại, thời gian như muốn ngừng trôi lâu dài. Nơi biển xanh trong vời vợi, giữa mây trời tình yêu sinh ra chúng ta thành đôi. Rất hoang sơ, rất mơ hồ và thật nên thơ. Đêm nay sóng gió sẽ về với mây ngàn. Dậy đi yêu thương, ta hãy khép mi nỗi buồn. Sâu thẳm trong mắt em là ánh mắt của anh. Nhìn em âu yếm những rung động trái tim. Sẽ chung sống suốt đời, phải không em ơi? Anh ước mong lâu lắm rồi. Suốt đời và mãi mãi chúng ta khắc tên mình với nhau, để rồi mai về sau sáng lấp lánh dù cho thế nào. Chúng ta.